Thế chắc là đủ người rồi nhỉ. Thế, hôm nay buổi workshop thứ hai của nhóm mình. Thì chúng ta lại tiếp tục làm việc để phát triển tiếp các cái ý tưởng, hoặc là anh em có cái ý tưởng gì những anh em nào mà buổi trước chưa có cái ý tưởng các cái mẫu hợp đồng nào thì hôm nay nếu mình có rồi thì mình lại chia sẻ để các anh em khác cùng góp ý. Thì mục tiêu chắc là sau buổi workshop nữa thì chúng ta cũng sẽ có được độ hai ba cái mẫu hợp đồng mà mình có thể là đưa vào cái danh sách, là có thể xét duyệt là cho cái giải thưởng. Nghe giải thưởng thì ham lắm nhưng mà tạo cái mẫu hợp đồng thì rất là khoai. Mẫu nó chỉ là cái thôi mà em, mẫu nó chỉ là vấn đề ở đây, nó có hai phần như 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 anh đã nói rồi, nó có hai phần. Một là mình ý tưởng trường hợp áp dụng thực tế đấy, sau đó thì đến cái đoạn mà có thể là triển khai code hay triển khai như thế nào thì hoàn toàn là anh em có thể làm việc nhóm với nhau để kết hợp, hoặc là ấy mình có thể nhờ thầy Mạnh để thầy Mạnh có thể hỗ trợ anh em các cái phần code hay là tư vấn những cái đoạn khó chẳng hạn. Quan trọng là ý tưởng, xong giống như anh Kiên hay là bác Trung Trịnh được trước thôi đấy, thì ra được ý tưởng, có được vẽ được một cái sơ đồ flow đi của cái trường hợp sử dụng đấy. Sau đấy là mình ờ, thế thì mới có những cái buổi workshop như này để anh em mới có bàn được cái ý tưởng, rồi là anh em có thấy được ý tưởng này đúng là nó ứng dụng được nhiều trong cuộc sống và nó khá là thiết thực, thì sau đấy thì mình mới, có nghĩa là ý tưởng của mình nhiều khi trong đầu đó là ý tưởng thô ấy, và nó cũng chỉ là từ phía một chiều của mình chẳng hạn. Thế nên mình mới đưa lên đây để mọi người là cùng anh em có thể thảo luận, anh em có phản biện đấy, giúp đỡ nhau. Đấy, để làm sao mà nó mài giũa, nó tinh đi là nó thành được một cái gì đấy mà chúng ta có thể áp dụng được, hoặc là nó có thể là thành một cái sản phẩm có khả năng là hoàn thiện và ứng dụng được trong trong tương lai. Thì thấy ý nghĩa của mình workshop nó là như thế, cho nên là mình không việc gì mình phải ngại ngần cái việc mà mình ý tưởng của mình cả. Thế Sang nó có ý tưởng gì chưa? Nói ý tưởng thì cũng không hẳn là ý tưởng, chỉ là lúc mà em ngồi em suy nghĩ á, thì chợt nghĩ ra là có một cái game thì mà hiện tại mà trong trong đời sống mà mình hay chơi á, nhưng mà có thể đem nó code thành một cái smart contract, và mình chơi trên cái smart contract đó, nó sẽ đảm bảo hơn và loại bỏ một vài yếu tố mà nó đang gặp phải ở hiện tại. Thì cũng không hẳn là ý tưởng đâu, nhưng mà em chợt nghĩ ra là có thể áp dụng vô được cái chỗ này. Thì thì chắc để em nói sơ qua cho mọi người được nắm. Em đã có sơ Thì đồ chưa, vẽ ra luôn, bật cái ấy mà vẽ ra cũng được. thực ra nó đơn giản lắm, đây để em share cho. Ừ. Từ trước khi em share em hỏi mọi người, chứ mọi người biết chơi hụi không? Có anh chị em nào biết chơi hụi không? Em cũng đang lên cái ý tưởng đó anh. Ôi, ngon luôn, thế hai anh em kết hợp luôn còn gì nữa. Dạ, Có trùng em cũng khớp đang ý lên. vậy. Dạ gì thì để anh Sang anh chia sẻ trước đi, tại vì em thì em chưa có chuẩn bị ra code, nhưng mà kiểu là em cũng mô phỏng được cái ý tưởng em qua những cái số liệu của anh. À, Dạ dạ dạ. Ok, cũng hay, cũng Để anh hay đó. Sang chia sẻ trước đi. Ý Dạ. tưởng lớn gặp nhau á. Dạ dạ Ok, để chia sẻ cái dạ dạ. lâu trước. Rồi đây ha, đây là cái lô chơi hụi. Thì
để giải thích sơ qua một xíu, nếu như mà có anh chị em nào mà chưa có nắm về cách chơi hụi á, thì cái chơi hụi á, bản chất nó là một cái game để mà huy động vốn. Mục đích của huy động vốn là, thứ nhất đó là nếu như mà những cái người nào mà họ cần tiền á, thì họ sẽ có sẵn một cái vốn lớn ở hiện tại và họ có thể sử dụng được. Tuy nhiên bù lại thì họ phải trả một cái lãi suất mà những cái người chơi còn lại chấp nhận. Đó, rồi đó là cái phía người muốn cầm vốn. Và ngoài ra cái chơi hụi này nó cũng giúp cho những cái đối tượng, những cái người mà họ muốn, gọi là họ cho người khác vay tiền của mình và nhận về lại một cái lãi suất, coi như là một cái khoản lợi nhuận cho người khác sử dụng cái vốn của mình, thì nó sẽ phục vụ cho hai cái đối tượng này. Thứ nhất là người cần vốn hiện tại, có nhu cầu sử dụng một cái nguồn vốn lớn và đồng ý trả một cái mức lãi suất, và cái người thứ hai là cái mức lãi suất đó sẽ trả cho cái người mà họ cho người khác vay vốn của mình. Đó, đó chính là cái cơ bản nhất của cái chơi hụi. Thì chơi hụi thì theo như em tìm hiểu thì nó có nhiều ở các cái quốc gia khác với những cái hình thức khác nhau, nhưng chung quy lại thì nó vẫn như cái mô típ như trên cái sơ đồ này. Thì cái game này á, thì nó sẽ có nhiều người chơi. ví dụ như ờ, ví dụ như một cái nhóm người khoảng là 12 người đi chẳng hạn. 12 người thì cái người cái người đầu tiên mà họ muốn nhận được một cái khoản tiền ban đầu á, khoản tiền của 11 người còn lại á, thì họ sẽ nói với 11 người còn lại là ok, tôi muốn hốt cái hụi đầu tiên của tháng này. Và tất nhiên á, thì như nãy em nói á, nếu mà ờ, hốt hụi tháng đầu tiên thì họ phải trả một cái mức lãi suất, gọi là mức lãi suất, sao cho mọi 11 người còn lại đồng tình với cái mức lãi suất đó. Theo như cái game nó thiết kế là cái người nào mà trả cái lãi suất cao nhất thì người đó sẽ hốt cái hụi đầu tiên này. Rồi thì ở trong cái bài của em á thì để giới hạn lại thì em sẽ trình bày chỉ có 3 người chơi thôi cho nó đơn giản, và cái phần code phía sau em show á, thì nó cũng chỉ có 3 người tham gia thôi cho nó đơn giản đi. Nhưng mà thực tế thì nó sẽ có rất là nhiều người, và em cũng chưa có để mà ờ, code ra được một cái hợp đồng mà có nhiều người tham gia nó sẽ như thế nào. Tại vì cái phần logic thực thi để chọn ra cái người mà gọi là kêu hụi lớn nhất á, nó hơi khó, nó phức tạp, chưa code được, nên tạm thời là em chỉ code có 3 người thôi. Rồi thì cái flow như mọi người thấy trên cái màn hình em share á là bắt đầu một trò chơi á, thì sẽ có những cái người tham gia họ sẽ nộp tiền vào trong cái game này. Ví dụ như ở đây là 3 người, và mỗi người sẽ góp là 1.000 ADA đi, em ví dụ là 1.000 ADA. Rồi thì 3 người sẽ góp vào trong cái smart contract, thì như vậy cái smart contract này nó sẽ có là 3.000 ADA. Rồi ở tháng đầu tiên, giả sử một trong 3 người nhu cầu sử dụng vốn có nhu cầu sử dụng 3.000 ADA này, thì họ sẽ gửi một cái yêu cầu là tôi muốn lấy 3.000 ADA trong tháng đầu tiên này trước, bằng cách là họ gọi là họ kêu hụi. Thì khi mà kêu hụi á, thì họ sẽ đưa ra một cái mức lãi suất, sao cho cái mức lãi suất này là lớn hơn 2 người chơi còn lại. Rồi ví dụ cái người thứ nhất họ kêu hụi, họ sẽ kêu ví dụ như là tôi muốn lấy 3.000 ADA này với cái mức là 100 ADA, lãi suất là 100 ADA. Rồi người thứ hai kêu ờ, tôi muốn lấy 3.000 ADA này nhưng chỉ với mức là 50 ADA thôi. Rồi tương tự như vậy cái người thứ ba kêu tôi chỉ muốn lấy là 10 ADA. Thì như vậy cái người đầu tiên là cái người kêu hụi lớn nhất, thì cái người đầu tiên sẽ nhận được 3.000 ADA này về ví của họ. Thì cái lúc này cái nhánh á, nó bắt đầu nó rẽ về bên tay tay phải, thì cái người đầu tiên họ sẽ nhận được 3.000 ADA đầu tiên trong tháng thứ nhất. Và cái người nhận được này nè, nó sẽ gọi là hụi chết. Tức có nghĩa là sao? Tức có nghĩa là ở tháng thứ hai và tháng thứ ba tiếp theo họ vẫn phải đóng một cái mức cố định, cái mức nộp tiền cố định đó là 1.000 ADA ở những tháng tiếp theo. Rồi đó là về nhánh bên tay phải, nó sẽ trở về lại chỗ nộp tiền hụi ở tháng thứ hai, tháng thứ ba.
Rồi những cái người nào mà không hốt cái hụi đầu ở tháng đầu tiên thì nó sẽ rẽ qua nhánh bên tay trái, đó là no. Ha. Thì lúc này á, họ sẽ được chia đều cái tiền kêu hụi của cái người thứ nhất. Thì như hồi nãy ví dụ em nói á, là cái người thứ nhất họ muốn lấy 3.000 ADA bằng cách là họ trả một cái mức lãi suất là 100 ADA. Thì như vậy 100 ADA này nó sẽ được chia đều cho hai người còn lại. Như vậy thì mỗi người, người thứ hai và người thứ ba, mỗi người sẽ nhận được là 50 ADA. Và hai người còn lại thì vẫn gọi là hụi sống. Rồi hụi sống thì tiếp tục qua tháng thứ hai, tháng thứ ba thì vẫn sẽ đóng hụi tiếp. Ở đây phân biệt hai chỗ đó là hụi sống và hụi chết. Hụi sống có nghĩa là ở tháng thứ hai, tức là những tháng tiếp theo á, thì vẫn đóng hụi ha. Nhưng mà hụi sống á, thì họ có quyền kêu hụi ở những tháng tiếp theo, tại vì họ chưa lấy cái hụi, nên thành ra là họ vẫn được quyền kêu hụi. Tuy nhiên đối với cái người hụi chết á, họ vẫn phải đóng hụi ở những tháng tiếp theo và họ không được kêu hụi ở những tháng tiếp theo luôn. Đó thì phân biệt hai cái chỗ này. Rồi thì cái game này nó sẽ đi theo một cái sơ đồ như thế này, nó cứ lặp lại như thế này đến khi nào cả ba người đều kêu hụi. Không, thật ra không phải ba người, thật ra là hai trên ba người kêu hụi, thì tất nhiên là cái người còn lại là cái người hốt hụi cuối rồi, mình không tính. Ví dụ như game 12 người thì chỉ cần 11 trên 12 người kêu hụi thì là nó sẽ qua một cái game mới, tức là trở lại từ đầu. Đó thì nhìn chung cái game tài chính mà hiện tại mà người ta đang chơi á, đó là cái chỗ chỗ này. Thì cái vấn đề gặp phải hiện tại đó chính là việc cái người, mọi người thường nghe nói là bị giật hụi á. Đó chính là do cái người đóng hụi, hụi chết á, họ không đóng tiền, hoặc là cái chủ hụi họ họ giật cái tiền của cái con hụi đi chỗ khác. Thành ra á, là mình sẽ sử dụng cái smart contract để mà hạn chế những cái yếu tố đó. à, Tuy nhiên á, thì trong cái phạm vi thiết kế code của em hiện tại á, thì em chỉ mới biết ra được cái flow như thế này thôi. Còn ràng thêm cái điều kiện là làm sao cho cái người chơi họ phải nộp tiền á, thì chưa. Thì đó em có từ từ. Rồi thì nhìn chung là cái sơ đồ nó đại khái là gì. Thì chỗ này mọi người có thắc mắc gì không, có hiểu, khó hiểu cái gì không để em giải thích thêm. Dạ, có anh em nào? Em có thắc mắc là ví dụ như là rất là nhiều tháng mà không có ai cơ cơ hội, ý là gần như kiểu là dạng người ta bỏ tiết kiệm ấy, người ta không có nhu cầu lấy, và cả cái hội không có ai có nhu cầu lấy thì sẽ xử lý nào? Thì mình vẫn cứ đóng vô, thì cái À, cái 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 quỹ nó càng ngày càng lớn lên. Dạ, chỗ này cho em chia sẻ xíu nha. Tại vì nếu mà như cái trường hợp của anh Trung Trịnh vừa hỏi á, thì ví dụ như mà thông thường mà người làm á, tại vì thực sự trước đây là em làm mấy này cũng nhiều lắm, và ở ngoài giống như là mọi người hay theo dõi những cái thông tin gần đây á, kiểu là mấy năm nay kinh tế nó khó khăn rồi các thứ á, thì chủ hụi hay là kiểu là hụi hay bị bể mà bể tiền tỷ á anh. ừ, Đó thì thực sự là cái ở trên cái hụi này em cũng đã từng làm rồi, và em cũng có gọi là đôi ba góc nhìn thôi. Ví dụ như mà theo cái trường hợp của anh Trung Trịnh anh hỏi á, ví dụ như một cái tháng đó đúng không, thì có nghĩa là cái hụi này ví dụ như 12 người, mình sẽ định kỳ là một tháng là sẽ bổ hụi một lần. đúng Thì rồi, một cái danh sách đó là 12 người thì cái hụi nó sẽ kéo dài khoảng là một năm 12 tháng. Thì nói chung là cái này là sẽ do là cái người mà thiết kế ra cái chân hụi này á, họ thiết kế cái luật chơi như thế nào. Đó, giống như là anh Sang anh trình bày là ví dụ như bây giờ do là cái điều kiện như nào là anh Sang thiết kế đó. Còn ví dụ như theo cái yếu tố của anh Chu Trình, ví dụ cái tháng đó tới cái ngày mùng 5 hàng tháng đi mà không ai hốt, thì mình có thể là mình offer thêm một cái điều kiện nữa, là ví dụ như là tới lúc đó là không ai bỏ, thì mình có thể là mình quay random thì chắc chắn là nói chung là tháng nào cũng phải có một người hốt. đúng Mà rồi, đúng rồi. random ví dụ như là trúng cái anh số 5 đi, đó thì mình Dạ, sẽ mình sẽ limit cái mức bỏ hụi, là ví dụ như là cái hụi đó là 100%, thì ví dụ như quay hên xui cho anh nào thì anh đó sẽ hốt mở ở cái mức là ví dụ như là bỏ 5% hay 10% của cái tổng hụi đó. Đó là, vâng, vâng. nghĩa là cái chân hụi nó sẽ trôi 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 liên tục là một tháng luôn, hàng Ừ. tháng.
chứ nó ở, không ở không. ngoài thực tế thì ở miền Bắc thì thường có cái trò gọi là rút thăm đấy. Ông nào Đó, rút đó đúng rồi, phải đó đó. thăm là Thì phải lấy cái đấy. đó là do cái Không, người không, chủ không, tôi không mình phải sẽ nói gì đâu. offer cái điều kiện ngay từ từ lúc ban đầu mà lên danh sách luôn. Và Ví dụ, tháng đó không ai hốt đâu thì sẽ bây giờ quay random mà ví dụ như trúng cái anh số 5 thì anh số 5 đó sẽ được hốt ở cái mức mà limit nhất, cái mức mà giống như anh Sang trình bày là cái mức lãi suất thấp nhất, ví dụ vậy. đúng rồi, Mình đúng rồi. mình có thể mình offer là 5% hay là 10% của cái tổng số tiền hụi hàng tháng anh, đó Và là nó sẽ là cái bài toán được. Ok chưa chưa anh Trung Trịnh? dạ, ok rồi. Còn về cái điều kiện của anh Sang nói á, mà ví dụ như là anh Sang chưa có hình dung được cái ví dụ như mà cái người mà hốt rồi á, xong rồi những cái kiểu là những cái kỳ sau họ không đóng á, thì em thấy là cái này nó giống như là cái điều kiện mà mình đi cho vay vậy đó anh, đúng không? Ví dụ Đúng rồi, tại vì em đó. nghĩ đến cái phương Dạ án dạ là bây giờ nếu như mà không đóng thì sao, thì có đúng nghĩa là người ta lấy hết tiền trong hợp đồng của mình ra, thì mình sẽ có thể là mình ràng theo cái điều kiện là ta phải thế chấp một cái tài sản rồi. gì đó. Dạ, tại vì em thấy cái hội này á là nó có kết hợp của mấy cái là ví dụ như là từ vay lãi nè, hoặc là nó là cái nếu mà cái hình thức bỏ hội ban đầu á, là sẽ chọn một cái biến á, ví dụ như ví dụ mình giới hạn đi một cái dây hụi là một tháng là 1.000 đà, thì có nghĩa là mức bỏ hụi thấp nhất nó sẽ khoảng là ví dụ như cho 10% đi là cái người cái mức thấp nhất là bỏ là 100, đấu là 100, đúng không anh? Đó thì có nghĩa là mình có thể mình sử dụng cái hàm như của anh Trung Trịnh, mà anh sử dụng cái hàm của cái bài mà workshop no 1 á, là mình sẽ chọn cái biến nào lớn nhất của cái tháng đó, thì sẽ cái người mà bỏ cao nhất trong cái biến mà từ từ ví dụ từ 100 đến 1.000 ADA á. Ví dụ người nào bỏ 350, ví dụ tháng đó 12 người đều bỏ, mà người nào bỏ cao nhất mà ví dụ như cái số là 350 thì sẽ lấy cái số đó làm cái người mà được hốt cái hội kỳ đó. Nó sẽ là như vậy. Thật ra trong cái logic mà ờ, lát em show cái code đó, thì có cái logic chọn ra cái người bỏ lãi suất cao nhất, nhưng mà nó đang bị giới hạn ở chỗ là nó chỉ giới thiệu nó chỉ ví dụ ở 3 người thôi, còn nếu mở rộng 12 người thì chưa biết triển khai cái logic nó như thế nào, chắc này phải Đúng, thực thi cũng trên hơi, code. hơi phức tạp đúng không anh, viết, cái kèm viết về bằng code đó, viết bằng viết bằng Dạ. Haskell hay JavaScript gì đó thì nó mới ok hơn, chứ còn đang làm ở dạng blockly thì nó chưa được mở rộng cho lắm. Với lại nữa là cái chỗ này á, ở ngoài thực tế nha, thì mình sẽ có gọi là cái chủ hụi. Chủ hụi có nhiệm vụ là cái gì? Có nhiệm vụ là nhắc cái con hụi phải đi đóng tiền, đến mỗi tháng là phải đóng tiền. Chơi cái game này mỗi tháng là phải đóng tiền. Nhất nhất là những cái người mà hốt hụi rồi á, là càng phải nhắc họ, càng phải theo sát họ. Tuy nhiên á, thì mình chuyển qua smart contract á, thì mình bỏ cái chủ hụi đi, thì cái chủ hụi này bây giờ nó sẽ đóng vai trò là smart contract rồi. Nhưng Dạ. mà một cái vai trò nữa đó là nhắc cái người nộp tiền vô định kỳ mỗi tháng á, thì mình sẽ dự định là ràng một cái điều kiện là phải thế chấp ban đầu một cái giá trị gì đó, để khi mà nếu mà người đó có hành vi mà không đóng hụi nữa mà hốt hụi đi á, thì cái thế chấp đó nó sẽ trả lại cho những cái người còn lại, giải Dạ. ngân cho những người còn lại. Em lúc đầu em lên ý tưởng thì em cũng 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 lên y chang vậy đó, có nghĩa là khi mà lên danh sách đó, lên danh sách thành viên á, thì sẽ có một cái khoản gọi là tài sản mình phải thế chấp ngay từ ban đầu luôn anh, ngay từ ban Đúng đầu rồi, luôn. Tại vì bản chất bây giờ mình đẩy cái mô hình này vô smart contract đó là có nghĩa là giống như anh Sang, nó sẽ thay toàn bộ cái vị thế trung gian của người chủ hội luôn. đúng rồi. Thì cái rủi ro ở đây á, của một cái hụi á, nó rất là nhiều thứ. Cái thứ nhất là từ cái người hốt xong rồi lại không đóng, thì nói chung là ví dụ như cái bản chất, ví dụ như mà mình chơi đi, ví dụ mình chơi một cái dây hụi đó, thì bây giờ mình có thể là mình không hốt đầu tiên, nhưng mà mình muốn hốt cuối để có thể nó lời nhiều. Đúng rồi, cái người hốt cuối là cái người rủi ro nhất. Dạ. Nhưng mà Họ ví dụ lời thì họ lời, nhưng mà họ phải đánh đổi cái rủi ro là họ có khả năng mất vốn. dạ, nhưng mà ví dụ như mà thông thường ở ngoài thực tế á, thì có nghĩa là ví dụ như em chơi hội của anh Sang làm đó, thì có nghĩa là anh Sang làm chủ hội, thì anh Sang thì đương nhiên là mỗi một kỳ hốt của anh nó gọi là tiền thảo đó, gọi là cái chi phí, gọi là cái chi phí cho chủ hụi á, là vừa chi phí quản lý với lại chi phí đó là cái chủ hụi là sẽ chịu tất cả những cái rủi ro của toàn bộ cái dây hụi đó luôn. Đó, ví dụ như anh Sang làm chủ hụi, em chơi hụi của anh Sang, thì ví dụ như là trong hụi đó còn 11 người nữa mà anh Sang làm chủ hụi, có nghĩa là em không cần quan tâm cái việc là
trong dây hụi đó 12 người là một người giật hay hai người giật hay là ai không đóng, em không cần biết vấn đề đó. Em chỉ là em chỉ giống như là làm việc bên sàn thôi. Tại vì cái hụi định kỳ hốt hàng tháng á, cái người hốt á người ta phải chi một cái khoản gọi là cái khoản thảo á, người ta gọi là tiền thảo. Cái phí đó nó sẽ là cái phí của quản lý hụi với lại cái phí mà chủ hụi cầm cái đồng tiền đó thì chủ hụi phải chịu cái trách nhiệm rủi ro trên toàn bộ cái dây hụi đó. Đúng rồi, thực tế nó là vậy. Dạ. Thì em nghĩ là cái này là cho mình nó cũng như một cái hợp đồng đi vay với anh, thì ví dụ như là nó sẽ có hai cái chiều hướng luôn, là nó sẽ tạo điều kiện cho người cần vốn là cái thứ nhất nè, cái thứ hai là tạo điều kiện cho người muốn muốn gọi là Xin tích lời. tích sản vậy đó đúng không anh? Có nghĩa là những người hốt cái dây đầu á, thì sẽ gọi là chịu một cái mức lãi suất, và Đúng rồi. càng càng về những cái tháng về sau thì bắt đầu là nó sẽ lỗ ít ít, ít dần tới cái lúc là hòa vốn và tới cái lúc là lời ít tới lời nhiều cho tới cuối cùng á. Dạ. Đúng rồi, thì người về sau thì sẽ có lời hơn, xin lời hơn. Dạ. Dạ. Em thì cũng hơi Cho mới. em có hỏi hỏi thêm một câu hỏi nữa. Dạ. Dạ. Căn bản là khi mình triển khai trên smart contract ấy, thì cái quá trình mà lúc mà người ta kêu hụi ấy, kêu hụi thì ví dụ trong cái nhóm mà 12 người, ví dụ có 5 người muốn lấy tiền chẳng hạn, mà 5 người cùng kêu hụi, thì căn bản là thứ tự khi ông thứ nhất ông kêu rồi ấy, thì hoàn toàn người kêu thứ hai người ta có thể xem ở trên smart contract ông ấy kêu là như thế nào, bởi vì ông ấy choi một cái giá trị, hoàn toàn xem được trên smart contract bởi vì cái này là rõ ràng rồi. Đấy, thế nên là cái này là cái việc kêu hụi này là em thấy nó là một bài toán cần phải giải quyết này. Tại vì khi đấu giá ông nào được lớn nhất thì ông ấy sẽ ấy đúng không, sẽ được chắc chắn là 100%. Thì cái người kêu trước là luôn luôn thiệt và người kêu trước là luôn luôn bị lộ kết quả. Còn bình À, thường nếu mà ở ngoài là người ta sẽ kêu theo kiểu là bỏ phiếu bỏ giấy. đúng rồi anh Trung, mà Đấy. anh Trung nói cũng có cái ý. Tại vì trước Vâng. đây em cũng từng làm hai cái kiểu hình thức hội luôn. Là Vâng. ví dụ như em cầm hội nha, em cầm hội là em sẽ chốt trong buổi sáng ngày hôm nay là ngày mùng 5 đúng không? Em sẽ Vâng. chốt buổi sáng ngày hôm nay và em thông báo lên nhóm là tới hạn, gọi là muộn nhất là 11 giờ trưa, là tin nhắn sau 11 giờ trưa là em sẽ công nhận. Vâng. Thì nhưng mà cái ở ngoài thực tế thì cũng nghĩa là em ví dụ như tất cả mọi người bỏ bao nhiêu rồi nhắn tin riêng qua cho em. Đó, nhắn tin riêng qua cho em thì có nghĩa là không có ai biết ai cả, hoặc là ghi giấy gì đó thì sẽ không ai biết ai cả. Nhưng mà sau này em làm thì em thấy nó cũng nhiều cái quá, giống như em làm đi ví dụ, trong cái nhóm hội đó khoảng là 12 người, mà kiểu là cũng toàn là ví dụ mối quan hệ anh em bạn bè mình không vậy đó, ví dụ nhiều người, người ta hay xin đó anh, Vâng. xin á kiểu vậy đó. Kêu Vâng. thôi bây giờ em cầm ví dụ như mà tới gần sát giờ đúng không, giờ 10 người kia gửi hết rồi là em nắm số liệu hết rồi. Ví dụ như cái người này kêu hồi tháng này anh kẹt qua trên hốt đi, họ sẽ nhắn tin riêng em từ sớm đi ví dụ vậy. Đó, thì có nghĩa là em có thể đọc số liệu cho họ là bây giờ hiện tại là bỏ cao nhất là ví dụ như là 300 rồi đó. Thôi, anh bỏ 30 anh hốt đi. Vâng. Cái đó là cũng là một cái có thể là nó không có gọi là nó minh bạch lắm. Nhưng mà ví dụ sau này em làm thì giống như là bây giờ sẽ có vô những tháng á, mà kiểu là hai ba người quen họ cùng xin mình một lúc, thì em cũng không biết xử lý như thế nào hết. Cái thành ra là sau này em chuyển thể cái hội mà kiểu là bỏ không ai biết á, bỏ gọi là bỏ riêng á, thì em sẽ chuyển sang là em cho đấu giá luôn. Em gom một cái nhóm hội như vậy, em gom khoảng 12 người đúng không, em gom Vâng. em cho đấu giá luôn. Ngoài Em cho thực đấu tế giá là mình luôn. bình thường là sẽ gọi tất cả những người đó vào ngồi chung luôn xong cùng viết Đúng phiếu và rồi, cùng bỏ đúng luôn rồi. đánh chín luôn. Dạ dạ, đó đó thì đó, em ngày xưa em làm thì nó cũng vậy, lúc đầu là em bỏ hộp kín, sau này em bỏ công khai luôn, em cho họ đấu giá như là kiểu mình đi đấu giá ở ngoài luôn. Vâng, nhưng mà ở trên smart contract là mình không làm được cái điều đó tại vì thứ tự bỏ thì chắc chắn là không thể cùng một lúc được rồi. Và Dạ. nữa là một ông bỏ thì cái dữ liệu nó sẽ bị lộ. Dạ. Đó thì là em chuyển sang là em làm cho đấu giá luôn, và mình cũng kê bước giá luôn. Ví dụ có thể là cái mắc á, thì mình không để, nhưng mà ví dụ mình để cái min á, cái min mình có thể để ví dụ là tối thiểu là bước giá là phải 50.000 hay 100.000 hay là đó, như đó là một cái số liệu cụ thể nào đó. Và có thể là cái số lần bỏ bước giá nó sẽ không giới hạn, kiểu như vậy, không giới hạn. Em nói thứ cái hội nó ví dụ như bây giờ như cái số liệu của anh Sang đưa đúng không, ví dụ cái hội đó một tháng nó là 1.000 ADA, thì khi mà đấu với nhau á, thì nó sẽ rất là rác anh. Nếu mà vô thực Vâng. tế người ta chơi hội, người ta phải nắm được luật, người ta phải biết được cái
cái cách á, cái đồng tiền ví dụ như họ đấu tới cái mức là 300 rồi thì có nghĩa là 11 người kia mỗi người chỉ đóng 700 thôi, đúng không anh? Ví dụ như họ Vâng, lên một bước nữa là 350 thì có nghĩa là cái số tiền họ cầm về trên 11 người kia nó sẽ giảm xuống còn 650. Nó sẽ rất là ảnh hưởng, có nghĩa là cái lãi suất thì sẽ chịu rất là cao, cái áp lực lãi suất chịu rất là cao. vâng. Đó nên chắc chắn nó sẽ có một cái điểm dừng nào đó thôi. Đó. Ờ, cái điểm giới hạn trên đó mình không sợ, tại vì nó sẽ ảnh hưởng đến cái Cái lãi túi suất mà tiền cái người ta hốt đúng không hụi anh? họ phải trả. Đúng rồi anh. Vì nếu mà nào mà trả cao thì chắc chắn là họ sẽ thiệt thôi, nên thành ra là cái việc trả cao thì mình có thể không cần giới hạn, nhưng mà cái chỗ ở chặng dưới kìa, ai cũng muốn hốt cái hụi cuối hết, thành ra họ sẽ có xu hướng là trả thấp nhất. Nên là cái bài toán của cái việc này đó là làm sao để không cho thấy kết quả của nhau á, để tránh cái trường hợp ai cũng trả thấp nhất thì rốt cuộc cái smart contract nó không chạy được tiếp. Dạ. Ừ. Nếu thế thì mình làm theo hình thức là bốc thăm đi, và bốc thăm thăm Cái hụi này Với em lại cái hình thức là random á, dạ, random. có thể là nếu như mà random thì là sẽ gọi là bốc phiếu ngay từ đầu của anh, có người định hình sẵn luôn là 12 tháng đó là ai số một, số 2, số 3 là liên tục như vậy, và cái Nhưng mức mà trả nó sẽ là cái như kiểu vậy. này thì nó cũng hơi khó, giống như rơi trúng vào cái người mà ôi tôi đâu cần tiền đâu, tôi không, tôi hốt hụi làm gì. Bản chất là cái hụi này là nó có tính cọ xát đó anh, nó tính cọ xát cao lắm á. Nó tính cọ xát cao lắm. mình cứ vẽ ra hết các cái trường hợp, ờ, xong rồi xem là cái nào làm được thì mình sẽ làm các cái hướng hướng đó. Cái này nó cũng hay này. Cái này thực ra là trên ừ, đúng như Sang nói là cũng nhiều thằng quốc gia nó làm ấy, nhiều thằng quốc gia nó làm rồi ấy, như là cái game này nó cũng đã triển khai từ khá khá rồi. Là có cái bọn nào nhỉ? Anh là, em là trong trên đi app cũng có chạy những cái mô hình này thử rồi anh. chạy rồi, chạy rồi. Dạ. Đây này, replace. Đây nó, đây cho mọi người đọc cái này. Nó sẽ làm bằng random nhưng mà không biết được là cái thằng của mình này nó đã ấy được chưa. Đây mọi người, bên Ethereum nó có cái trò là pull together. Mọi người nhìn màn hình chưa? Có nhìn thấy cái màn hình xe bên này không? Thấy là Đấy, nó có cái trò là pull together, là cũng là mọi người đóng hết vào đây. Đấy, nó không giống cái hội mình lắm, mọi người đóng hết vào đây. Xong rồi nó dùng cái này, nó cũng đi là đầu tư DeFi gì đấy, yield rồi là trading chưa biết gì đấy, xong đấy là nó sẽ theo định kỳ, ờ, hàng tháng, hoặc là trên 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 các cái blockchain layer 1 này thì là nó có thể là nó dùng theo kiểu là epoch, hoặc là theo theo block. Đấy, thì chúng nó mới dùng những cái là Oracle, hoặc là ở đây là chúng nó sẽ dùng cái hàm là random conics RGL, để nó random xác định được cái người nào sẽ là người trúng những cái kỳ kỳ đó. Ừ. Thì mọi người có thể nghiên cứu, nếu mà anh em theo cái trò chơi là hụi, là các ông góp vốn vào xong rồi là random, thì có thể tham khảo xem cái bọn pull together này nó xử lý theo kiểu gì. Ừ. Không biết được là cái code của cái này nó có xử lý, nó gắn thêm được những những cái hàm mà VRF với cả cái RGN này hay không. Đấy. Thì là trên blockchain nó có rồi đấy, nó cũng có rồi ấy. Nên là bọn này pull together là có cũng khá khá được khoảng 5 năm đây rồi.
Nhưng mà cái trường hợp này nó cũng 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 hay chứ, chơi chung, chơi chung góp chung, anh em triển khai cũng được, có khi sang với cả Bắc Nam này kết hợp được. Mà ông game này hay mà nhiều người chơi lắm luôn. Cờ bạc là hay là giống như cờ bạc chung trình. Không, cái game này không phải cờ bạc đâu, game Hay nhất này cái nó chỗ mà dạng ấy kiểu là giá. dạng huy động vốn từ ngày xưa. Ở miền Bắc mình gọi là chơi phường ấy, Đúng không? lâu lắm rồi, từ thời xa xưa đã có cái trò này. Đúng rồi. Miền Bắc là bốc họ, trong miền Nam là bốc chơi bốc họ là về lãi rồi. chung. Còn mình là phường, phường là thường cái nhóm người người ta chơi với nhau. Cái này nó cũng hay mà, mỗi người góp vào một ít xong là để bốc lấy. Ừ. Rồi ok, chắc thôi để em đi qua cái phần code luôn cho. Ok, em share tiếp phần code này. Rồi đây code thì hiện tại thì làm trong Blockly á, thì chỉ mới làm tới cái chỗ mà tháng thứ nhất cả ba người chơi cùng đóng hụi, rồi cả ba người cùng kêu hụi và chọn ra cái người kêu hụi lớn nhất để hốt cái hụi đó, thì nó đã nhiêu đây rồi, tức là mới tháng đầu tiên thôi nó đã nhiêu đây rồi. Thì để em bóc tách ra cho nó dễ nhìn xíu, đây đi ha, đây đi. Rồi nó có ba phần như vậy. Phần đầu tiên á, là bên trái nha, mọi người nhìn từ trái sang ha, bên trái rồi. Phần đầu tiên là cả ba người cùng đóng cái hụi, ba người chơi cùng đóng hụi thì sẽ nộp tiền, nộp cái số ADA vào cho cái tài khoản, tạm gọi cái tài khoản nội bộ trong cái smart contract này là tài khoản của chủ hụi đi. Rồi cả ba người cùng đóng đóng hụi vào đây. Ví dụ như 1.000 ADA thì cái tài khoản của chủ hụi sẽ có là 3.000 ADA. Rồi mình sẽ có các cái thời gian chờ để cả ba người cùng đóng hụi. Rồi cái đến khi mà đóng hụi xong á thì cuối tháng thì bác sẽ bắt đầu kêu hụi. Kêu hụi thì cả ba người có thể kêu hụi được, tại vì tháng đầu tiên chưa có ai gọi là hụi chết hết. Cả ba người kêu hụi thì ở đây cho một cái khoản giá trị là gọi là 1 đến 1 triệu đi. Ở đây em quy ước là một, đây là đơn vị là ADA á, tức là 1 ADA đến 1 triệu ADA. Đó ai muốn thích kêu trong cái khoản bao nhiêu trong cái khoản này á, thì kêu. Rồi cả ba người cùng kêu và mình cũng sẽ có cái thời gian chờ cho cả ba người này để mà kêu hụi. Rồi sau khi kêu hụi xong thì qua đến cái phần logic để chọn ra cái người kêu hụi lớn nhất, thì nó sẽ nguyên cái đoạn dài như thế này, đoạn dài rất là dài luôn, và chọn ra cái người kêu lớn nhất. Thì ở đây em không biết là có cái cách nào để mà nó tối giản được cái bước chọn này hay không, thì hiện tại chỉ mới nghĩ ra được cái phương án như thế này thôi, tức là đem so sánh cái giá trị. Ví dụ như ở đây ờ, cái đây em nói sơ qua thôi nha. Ví dụ như cái giá trị của cái người chơi một lớn hơn cái giá trị của cái người chơi hai, và đồng thời người chơi một cũng lớn hơn người chơi ba, tức là A lớn hơn B và đồng thời A cũng lớn hơn C, thì tức là A là người gọi lớn nhất, thì lúc này cái hợp đồng nó sẽ trả cái tiền hụi cho cái người chơi thứ nhất là người chơi A. Số tiền này là bao gồm cái số dư ADA đang có trong tài khoản của chủ hụi, và ờ, trừ đi bớt cái lượng kêu hụi mà cái người một này họ vừa kêu được. Thì ở đây á, ví dụ như cái người thứ nhất này họ kêu là 100 ADA đi, thì lúc này cái lệnh này nó sẽ trả là 3.000 ADA trừ cho 100 ADA thì còn là 2.900. Rồi thì cái tiền mà họ kêu hụi á, 100 ADA đó nó sẽ được chia đều lại cho cái người chơi còn lại. Thì thay vì trong thực tế á, ví dụ như khi mà mình kêu hụi á, thì những người còn lại sẽ đóng ít đi đúng không, thì ở đây thì mình chuyển nó đi tí xíu, có nghĩa là thay vì đóng ít đi thì họ sẽ nhận lại được cái tiền kêu hụi của cái người
sẵn sàng trả lớn nhất. Thì ở đây cái bước chỗ pay này nè, này, pay này với lại pay này là à, được nhận lại cái tiền mà cái người chơi mà đồng ý trả cái mức lãi suất cao nhất. Cái tiền này ở đây thì tạm tính nó là sẽ chia đều bằng cách là lấy cái số dư còn lại có trong tài khoản của chủ hụi, chia đều ra cho hai người. Rồi cái logic nó là vậy. Ở dưới này nó cũng tương tự cũng cũng thực thi cái logic. Thì ở trên này thay vì là A lớn hơn B và A lớn hơn C, thì ở dưới này là A lớn hơn B nhưng A lại nhỏ hơn C, thì có nghĩa là C là người lớn nhất. Thì lúc này thì hợp đồng nó sẽ trả, tức là cái người người chơi số 3 này sẽ hốt cái hụi. Rồi cũng tương tự như vậy, cái hụi hốt này nó sẽ là số dư có trong tài khoản của chủ hụi, trừ đi cái số mà cái người chơi thứ ba này trả cho cái hụi này, tức là cái lãi suất. Rồi tương tự như vậy, người chơi ba hốt thì những cái người chơi một 2 sẽ nhận đều được cái số tiền của người chơi ba chơi hụi. Rồi ở dưới thì cũng tương tự như vậy, đó là những cái trường hợp còn lại. Ví dụ như là nếu như A bé hơn B và A lớn hơn C thì sao, chẳng hạn vậy. Đó là cái logic. Rồi thì bây giờ em chạy thử, chạy thử xem nó như thế nào ha. Rồi ví dụ ở đây đi, mấy cái thời gian này em có điền sẵn rồi. Ví dụ không chưa mà, chưa. Kêu hụi. Rồi xong cái giá là, thì đầu tiên là cả ba người chơi cùng đóng hụi đúng không, mỗi người đóng 1.000 ADA. Người một đóng 1.000 ADA, người hai 1.000, người ba 1.000. Rồi đến cái bước kêu hụi. Ờ, giả sử em muốn cho cái người đầu tiên hốt cái hụi ở tháng đầu tiên, thì người này sẽ kêu hụi lớn nhất. Ví dụ như là 300 ADA đi. Rồi cái người thứ hai kêu thấp hơn 200, rồi người thứ ba thì 100 thôi. Rồi cái lúc này á, thì đây là người thứ nhất kêu 300 ADA, tức là người kêu lớn nhất, thì tất nhiên cái người thứ nhất này sẽ được hốt cái hụi. Thì cái bước này chính là cái smart contract trả cái ờ, tiền hụi cho cái người thứ nhất, và nó sẽ trừ đi lại cái tiền lãi mà cái người thứ nhất này kêu. Ở đây mình có 3.000 đúng không, mình trừ đi 300 thì nó còn 2.700. Rồi thì cái 300 này nè, nó sẽ được chia đều cho cái người chơi thứ hai và người chơi thứ ba, mỗi người được 150. Thì thay vì thực tế á, thì cái người thứ hai người thứ ba họ sẽ đóng ít hụi đi đúng không, nhưng mà ở đây thì mình chuyển nó lại thành một cách là mình cho cái người hai người thứ ba nhận lại cái tiền của cái người kêu hụi lớn nhất. Rồi thì đây là cái trường hợp mà ví dụ như người người đầu tiên họ kêu hụi lớn nhất. Rồi giả sử như người thứ hai kêu hụi lớn nhất thì sao, thì nó cũng tương tự như vậy. Như đây cũng là ba người chơi nộp tiền hụi nè. Bây giờ người thứ nhất kêu ít thôi, 100. Người thứ hai họ có thể là nộp kêu đến 500 ADA đi. Rồi người thứ ba chỉ cần 200 thôi. Thì tất nhiên là cái người thứ hai là cái người sẽ hốt hụi. Rồi người thứ hai hốt hụi thì cái tiền hụi họ hốt được á, sẽ là 3.000 ADA, trừ cho 500 ADA, trừ cho cái lãi suất mà cái người thứ hai họ đồng ý trả. Thì lúc này họ chỉ còn nhận lại được là 2.500 ADA thôi. Rồi thì cái 500 ADA này nè, nó sẽ được chia đều cho cái hai người còn lại là người một với lại người ba, mỗi người được 250. Đó. Rồi tương tự như vậy, nếu như mà cái người thứ ba muốn cái hốt hụi ở tháng đầu tiên thì cũng
chỉ cần là kêu lớn hơn hai người còn lại. Đây ví dụ như là một luôn đi, một một, rồi giả sử như họ kêu họ kêu 600 đi, rồi thì ở đây cũng tương tự như vậy. Họ kêu 600 thì có nghĩa là bây giờ họ chỉ còn nhận lại là 3.000 trừ cho 600 là còn 2.400, và cái 600 này nè nó sẽ được chia đều cho hai người một và hai, mỗi người được 300. Đó thì đó là cái tháng đầu tiên kêu hụi. Rồi thì tương tự như vậy mình sẽ thiết kế thêm ở tháng thứ hai, tháng thứ ba nữa. Nhưng mà lúc này á thì mình cần phải thêm cái logic nữa là nếu như mà cái người nào kêu hụi rồi ở tháng thứ nhất á, thì sang tháng thứ hai, tháng thứ ba á, thì họ sẽ không được kêu hụi nữa. Rồi mọi người có thắc mắc gì cái chỗ code này không? Có thấy em còn thiếu cái logic nào nữa không? Ở đây á, thì em chưa có code cái điều kiện là cần phải thế chấp một cái tài sản gì đó để đảm bảo cho cái người hốt rồi thì họ vẫn phải đóng tiền hụi ở tháng tiếp theo. Chưa, tại vì mới thấy như đây thôi mà nó dài quá chừng rồi, nên là ha có thời gian thì chắc từ từ viết thêm. Đại khái là biết lên cái ý tưởng nó cơ bản ban đầu như thế này trước. Nhưng cái đóng tài sản thế chấp này là cái lúc mà người ta hốt hay là ngay từ đầu ông nào vào cũng phải đóng rồi? Này em cho ông nào vào ngay từ đầu là đóng luôn. Ừ. Trong trường hợp mà hai ông mà bằng nhau thì nào nhỉ, nó có ấy được không nhỉ? Chưa tới cái đó, chưa giải quyết được hết. Em thấy cái trường hợp hai ông bằng nhau thì giải quyết bằng ông nào chọn trước thì được. Hai ông bằng nhau là Thì về ông, về cái cái ông chọn bài sau luôn có lợi mà, nên là ông chọn trước phải được. Đúng rồi, về này này giống bài lần trước của bác Trung về Trịnh cái đấy. về cái bước của anh Trung á, về bước của anh Trung Trịnh á, Đúng giống như rồi. cái bài đấy. Mình tính theo đại lượng là thời gian côn hợp đồng thôi. Ừ. Nhưng mà như thế này, ví dụ cứ cho là tháng 3 ba ba ông đi, ông thứ nhất bốc thì đến tháng sau là ông thứ nhất không còn quyền gì rồi, không không muốn bốc rồi. Thế thì đến tháng thứ hai thì là có thể ông thứ hai hoặc là ông thứ ba sẽ gọi là hốt cái hụi đấy. Thế sang tháng sau thì đương nhiên là đến lượt của cái ông còn lại. Đúng Thế rồi, nhưng mà không cần phải ông vẽ nữa, không có kêu hụi nữa. Ông còn lại mặc định là được được full luôn, không phải mất cái gì. thế là coi như lúc lúc đó là cái hợp đồng này của mình là kết thúc hoàn toàn luôn đúng không? Hay như nào? Ừ, hợp đồng sẽ là tất cả mọi người phải deposit full 1.000 ADA vào ví của ông cuối cùng. À, Để em share cái màn hình em, nó có cái bảng tính á, anh Linh nhìn là anh Linh hiểu à. Em share thử, thấy chưa anh thấy không anh? có thế. Đó, đây này, nó sẽ làm, ví dụ ngày trước em làm là em sẽ có một cái bảng tính riêng, một cái dây hụi em sẽ có một cái bảng tính riêng như vậy nè. Đó, em cũng ghi đây nè. Đó là sẽ phải cọc. Đó, chu kỳ giải ngân một tháng một lần nè, với hình thức đấu giá viên cao nhất diễn ra trong vòng 12 tháng nè. Đó, ví dụ những cái ông C này hốt đầu tiên nè anh, thì có nghĩa là tất cả những cái tháng sau này đều phải đóng hụi chết hết như vậy. À, Đó, thực ra nó sẽ, các bạn tính nó sẽ là vậy. Và nó sẽ có cái số lượng em tính cái số tiền hốt được từng tháng của từng người nè. Đó, anh thấy không, nó sẽ tăng dần về những cái tháng cuối. Và cái ông hút cuối này ông sẽ có nghĩa là 11 tháng trước ông sẽ không bao giờ ông đóng đủ ngàn ADA hết, nhưng mà ông sẽ hốt là ông sẽ hốt đủ hết 11 cái chân chết kia, là nó sẽ ra cái này là 11 ngàn ADA này. Ở đây em sẽ có để cái mức lỗ nhất sẽ là lỗ bao nhiêu và lợi nhất sẽ là bao nhiêu này. Đó, cái này sẽ là cái bảng tính này. Nhưng mà ừ, em thấy là nếu mà làm cái này nó có nhiều điều kiện lắm, giống như mấy cái điều kiện của anh Trung Trịnh anh nói. Ví dụ như bỏ nhưng mà ông kia ông thấy số liệu trước, hoặc là mình bỏ bỏ nhiều bước giá một lần là cũng đâu, mình đâu thiết kế được cái hợp đồng như vậy đúng không anh? đúng rồi. Nó cũng phức tạp á. Thực ra anh em nếu mà cái hợp đồng này hay này, cái hợp đồng này hay này, nhưng mà
anh Nhìn em như vậy rõ hơn rồi đúng không anh? Như vậy rõ hơn rồi, rất là đóng hốt sao cũng như thế này. Cái này về cái mô phỏng chứ thôi, còn vô code là em nghĩ là nó sẽ còn phức tạp nữa. vô code thì mình còn phải xem nó như thế nào đã, rồi đến đến đâu nó phức tạp đến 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 đó đã. Chắc là cái này thì đấy, hai anh em thích cái này như Sang bác Vũ Nam này ngồi vẽ ra một cái sơ đồ. Dạ. Đấy, vẽ ra một cái sơ đồ mind map giống như của anh Kiên hôm trước, đến đâu nó ra cái gì ấy, xong rồi cuối cùng mình bắt đầu mình mới ngồi mình quyết Dạ. là bây giờ mình chỉ chặt đến cái, mình chỉ lấy những nhánh nào thôi, chứ còn nếu ví dụ như là bác Nam này đã có kinh nghiệm rồi, vẽ đủ các trò ở trong này rồi, mà nếu mà để vẽ hết thì chắc là cái smart contract ấy Đầy đúng không? nó khổng lồ ấy. Một lần chắc một lần có khi là còn dung lượng còn có quá luôn cả cái dung lượng À. của Cano ấy chứ. Bởi vậy em nói là ví dụ như cái này là mình phải xây xây dựng cái mô hình, nó cái bài toán chuẩn ngay từ đầu của anh, chứ mình đi Đúng theo rồi, cái hướng nào. đúng rồi. Một là mình bỏ mình cho hội viên là bỏ một lần thôi, hoặc là mình bỏ đấu giá đó, hoặc là bỏ như thế nào đó, có nghĩa là mình xác định cái mô hình ngay từ đầu luôn, là mình sẽ code theo một cái dòng ý tưởng đó luôn, là mình Đúng. không có nhảy sang cái ý tưởng khác nữa. Không, nhưng cái ý tưởng này của mình ấy, ví dụ như mà cái này là cũng có thể làm thành một đề app để sau này người ta chơi game được nhá. Dạ Đấy, đúng rồi anh, em cũng cũng nghĩ nghĩ thử nó cũng mô phỏng được á anh, đúng nhưng rồi, mà mình về mô cái phần phỏng. code thì em thực sự em mới tìm hiểu blockchain, đúng tháng 12 này là mới được có 1 năm mà. Nên về những cái phần mà chuyên sâu thì em cũng không có cái năng này lực. nó được cái này nó được cái nếu mà áp dụng trên blockchain được cái nó rất là hay này, là không có bị vỡ hụi này, không có bị chủ Đúng rồi anh, đúng chủ rồi hụi anh. Mình bỏ ô qua nhiễm cái lớp này. trung gian rồi, Đấy, bỏ qua lớp trung gian rồi. đấy, Ít bỏ đi cái đấy là trên ngon lắm trên rồi, chứ blockchain hết rồi. ngoài đời bao nhiêu ông nhảy lầu với cả ngất lên ngất xuống là vì là chủ hụi là ô. một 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 hai năm nay là từ Bắc vào Nam luôn anh, mà hội tiền tỷ, mà 7 tỷ 50 tỷ nhiều lắm. À đúng rồi, Lâu lâu là thấy trên báo có ông vụ. cái này thường xuyên mà mấy chục năm bây giờ mình sống mấy chục năm nghe những cái trò ôm những cái này đi nó mấy chục năm, À, mấy năm nay thì nhiều kinh tế khó khăn cái là là nhiều, à. giạt nhiều lắm. Con game này hay này, mà chắc chắc là nhiều quốc gia nó sẽ có cái này. Cái game này nó hay hơn cái game đóng lãi nhiều anh, em thấy cái game này nó hay hơn đóng lãi nhiều. Đóng lãi thì nó lại gọi là basic quá. Cái này là nó có hai cái mô hình này là nó có hai cái vai trò luôn anh. Ví dụ cái người hút đầu này nè, họ sẽ cần vốn nhưng mà họ sẽ không bỏ quá nhiều tiền, ví dụ vậy. Và cái lợi cho người cuối thì là họ sẽ thiên về cái vấn đề là giống như là họ họ tích sản vậy đó anh, họ tích Ừ. và có lợi nhuận vậy đó. Và họ sẽ được rất là nhiều cả Dạ, những đúng cái rồi. anh người khác nữa. Dạ, đúng rồi. Hay nhất là cái chỗ đấu trí á. Dạ, đúng rồi anh, em nói Ừ. chứ ví dụ Ừ. như bỏ cái mức bỏ mà hàng tháng cái chuyện này nó cọ sát rất là ghê nha, cọ sát kinh khủng lắm. Có thể là những cái kỳ hội đầu này á, họ chấp nhận họ bỏ tới 30 40 50% luôn anh. Cái hay của cái này á, là nó loại bỏ được cái vị thế là trung gian anh, em thấy cái đó là nó phù hợp với cái blockchain mình, là cái bên thứ ba á. Bỏ là chỉ có người chơi với nhau thôi. Đúng rồi, sau đấy là anh em mình nếu mà để đi được vào thực tế mà để nó gọi là hoàn hảo nữa là mình bắt đầu mình tìm cách mình giấu đi cái gọi là ông nào bỏ cái gì giấu đi cái bảng này. Dạ. Giấu đi cái bảng này, thế còn nếu mà mình show cái bảng này tính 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 ra thì xong rồi là những cái dữ liệu là ông nào đang đang gọi cái gì, ông nào đang bỏ bao nhiêu. Nói chung nó là một hướng game thôi, một hướng game. Em nghĩ là nếu mà viết cái này lên nó cũng phải khai thác nhiều cái điều kiện nữa anh, đúng không anh? Phải khai thác nhiều cái điều kiện nữa. Mình hoàn toàn có thể là đưa cái hợp đồng này lên một vài cái điều kiện độc đáo,
nhưng mà mình cũng không cần phải đưa lên đủ điều kiện, bởi vì đưa lên đủ điều kiện nhưng mà chưa chắc thằng Marlowe nó đã làm được. Dạ. Ví dụ là cái mà hàm ngẫu nhiên thì không biết là thằng thằng Marlowe này nó đã làm được chưa, mà cái bài toán khả thi nhất của thằng Marlowe này chính là đấu giá, là đấu giá. Giống như kiểu là mấy cái hợp đồng nguyên mẫu về đấu giá NFT đó, đúng không anh? Đúng rồi, đấu giá NFT thì bây giờ mình sẽ quy cho cái gọi là phiếu phiếu lá thăm hội của tháng này đi, là Dạ. cái NFT này đi, xong là bắt đầu các ông nhảy vào phòng đấy và các ông đấu giá. Em thấy là cái mô hình này là nó kết hợp được mấy cái hợp đồng nguyên mẫu vô một cái luôn. Đúng rồi. Dạ. Từ đấu giá rồi ngẫu nhiên hay là lãi suất rồi hay là các thứ chứ không. Quả này hay, quả này hay. Anh em triển khai được hôm nay ngon. Khoai á chứ không phải đơn giản đâu. Hay thì mới kiếm được giải thưởng sao ấy. Như đầu mô hình sang nổi danh luôn từ mô hình này sao đâu biết được đúng không? Không phải vấn đề nhá, vấn đề là ví dụ những cái mà anh em mình đưa ra này, thực ra nhiều khi nó cũng rất là sát với nó cũng sát với thực tế. Ví dụ như là cái của bác Trung Trịnh hôm trước, nó rất là đời thường, mà nó gần như nó cũng có thể là xảy ra mọi nước mọi mọi nơi ở khắp nơi. Đấy là cái bài toán là, đấy ví dụ anh em mình với thằng đàn ông chẳng hạn, ở đây tôi có Thanh thì tôi không ấy, mấy anh em thằng đàn ông chẳng hạn rất hay có kiểu là ngồi thích thích lên phát là bắt đầu gạ nhau, cá cược cái này cá cược cái kia đúng không. Đấy thì nó là một cái trường hợp nó rất hay xảy ra ở trong cái cuộc sống hàng ngày. Rồi cái trò mà góp tiền rồi là ấy ấy hụi này nó cũng là một cái hay thường xuyên xảy ra. Đấy. Rồi như kiểu của anh Kiên lần trước cũng thế, nó cũng một kiểu như là hợp đồng cá nhân có điều kiện giữa các bên với nhau, thì mình không cần làm phức tạp quá nhưng mình cũng không làm đơn giản quá, đủ để cho người ta những cái mà nơi khác người ta công nhận mình, rồi sau đấy là mình cũng có thể là làm những cái phần, cái này nó dạng kiểu rằng mình làm cái bản MVP của cái app của mình ấy, xong rồi cuối cùng mình hoàn toàn mình có thể phát triển nó thành cái app của mình chẳng hạn. Như là bác Vũ Nam thì có cái nghề mà đã trước giờ đã có cái nghề hụi rồi, thì bây giờ mình cũng hoàn toàn có thể viết cái app này, mình kêu gọi anh em chơi hụi vào cùng phát triển theo cái hướng đấy. Rồi như mấy cái nội dung và mấy cái mô hình này nó thân thiện đúng không anh, nó cũng không gọi là nó cũng quá Đúng không. Giờ khó DBA tiếp nói là giờ chơi hụi, những gì chơi hụi trên blockchain, nghĩa là tò mò liền. Để app chơi hụi không? Đi app chơi hụi, chơi hụi trong IO. cái kiểu cái từ hội là mình mình dùng kiểu là cái ngôn ngữ địa phương anh, còn ví dụ như mà mình ra sản phẩm thì kiểu là mình sẽ dùng một cái từ nó gọi là nó sách vở tí kiểu kiểu vậy. Cái từ hội như nghe giống như là ở kiểu ở dưới quê hay là Góp vốn cộng đồng kiểu vậy, quỹ chợ vốn hay sang gì. chảnh hơn liền. Không, những cái trò này hay mà, cái trò này nó mới tôn vinh cái sự nổi bật của cái ý nghĩa của cái Vai blockchain. trò trung gian đúng không anh? Cắt bỏ vai trò và cắt bỏ vai trò trung gian đi, Dạ. chứ còn nhiều các cái use case mà người ta đang ép vào cái blockchain là thực sự là không cần. Nhiều nhiều cái họ ép vào thì nó cũng không cần. Không, Dạ. nó gọi là nửa blockchain cũng được mà nửa ấy ngoài cũng được, nhưng mà bất kỳ một cái hay của những cái tài chính này là cái gì mà thực thực sự là phải bỏ cái trung gian đi, thì cái blockchain này nó rất là phù hợp. Ok, thì cái này còn Bắc Nam hay là Sang còn chia sẻ cái gì về cái hợp đồng này được không? Dạ, chắc trước mắt vậy đi anh. Ờ, cái này chắc phải cần thời gian để cũng như là định hình lại cái ý tưởng mình theo cái hướng nào, rồi bắt đầu là mới em nghĩ chắc cũng phải triển khai từ từ mới mới mới
mới thành hình thành hài được chứ, đúng không? chứ không có đơn giản như mấy cái hợp đồng trả lãi hay là hàng tháng này kia thì mình có thể set up nhanh hơn. Còn này em thấy nó cũng còn nhiều điều kiện quá. Ừ, cái này thì chắc Sang với cả Bắc Nam có thể kết hợp được này. Sang sẽ có sẵn cái flow về code rồi này, mình Dạ. nhìn nhau xem là cái điều kiện nào nó ok, nó đi theo cái hướng nào, hoặc là ví dụ trong cái bảng này mình chơi 12 tháng thì bây giờ mình chơi 6 tháng thôi. Dạ, Đúng là mình có thể mình chia nhỏ ra được mà đâu có gì đâu. chơi Mình chia 6 tháng. nhỏ ra, ví dụ người nào có điều kiện người ta có thể tham gia hai ba một cái nhóm, hai ba một cái room như vậy cũng được mà, kiểu như vậy. Từ hội lớn chia thành hội nhỏ à. Đúng rồi, ví dụ như bây Từ giờ có nghĩa 12 là chia thành hội ba thôi. ví dụ cái tài chính của người ta, ví dụ như có thể là người ta trích khoảng 10.000 ADA để người ta sử dụng như áp dụng như những cái mô hình này, thì có thể người ta chia nhỏ ra cũng được, làm ví dụ như hai ba nhóm kiểu vậy. Ok, có gì hai anh em cùng ráp lên một cái bảng ý tưởng gì đấy, Dạ. cái bảng ý tưởng xong rồi ráp lên cái flow để chạy hợp đồng rồi, nếu mà được như cái mẫu code như của Sang nó phát là coi như là ok luôn. Rồi về phần code thì anh Sang có muốn chia sẻ gì nữa, anh Sang chia sẻ đi anh Sang. Hiện tại thì chỉ như đó à Nam ơi. Dạ. Mới dừng lại tháng thứ nhất thôi, thấy nó cũng dài dài, nó cũng ngán ngán rồi. Để hôm nào dành buổi ra có tiếp. Không, đấy Malawi. là tại code Blockly thì mình cứ phải kéo kéo thả thả ấy, nhiều khi kéo kéo thả thả nhiều nó mệt đấy, mình chạy Rồi sau xong. này mình còn thu gọn lại nữa, tinh chỉnh lại nữa, đặt Ừ. cái chuyến cho nó ngắn lại. Ví dụ như mình chuyển thể từ Malawi sang Haskell với JavaScript được, mình chuyển thể ngược lại được mình, ví dụ từ Haskell đó giúp mình chuyển thể thành Malawi lại được không? Được, miễn là mình hợp cái bộ code đấy là được. Dạ. Nếu mà mình chuyển sang mình viết bên Haskell hay JavaScript nhưng mà nó vẫn hợp với những cái mà source code mà người ta ấy, thì mình có thể là tự mình triển khai được trên đấy, chứ mình không cần thiết là phải properly. Dạ. Ừ. Thì giống như bài hôm qua thầy Mạnh có giảng là lúc đấy là mình đã hoàn toàn mình có thể viết trên JavaScript, TypeScript đấy. Rồi đến bài sau nữa là sẽ dạy, hướng dẫn anh em mà triển khai qua một ờ, mình tự tạo một cái giao diện website, rồi mình tự làm được một cái DApp của mình, và cái source code backend thì lúc đấy nó có thể là viết trên Haskell hoặc là viết ở trên uh, TypeScript chẳng hạn, và nó sẽ call hợp đồng và nó sẽ triển khai hợp đồng thẳng lên blockchain, không cần thiết phải qua Blockly nữa. Thì Dạ. cũng sẽ có rất nhiều là các cái option. Ok, xem chia sẻ xin thì mobile game đó em chưa chơi hụi bao giờ đấy, chưa gì đã có khách hàng rồi người Không, chơi cùng. em cũng chưa chơi hội bao giờ, nắm được ý tưởng. Biết chơi là bị ghiền luôn á chị, Nghiện đấy. nghiện nó chị. Có Em thấy khi ngày xưa buổi này ở lại quê cái trò cái chơi hụi này mà ông hội nào ba bốc đầu hội. tiên chưa chắc đã thiệt đâu. Ông ấy mà bốc đầu tiền có nhiều, ông ấy đầu tư thì ông ấy mua những cái tài sản mà tăng Dạ, đúng theo rồi theo anh, thời đúng rồi gian ấy. anh. Dạ, Đúng thì rồi. nó là như vậy mà, giống như Đúng rồi. cái hình thức này nó giống như là huy động vốn vậy đó. Ví dụ như anh có thể là anh mượn lời mượn lãi, nhưng mà ok anh chấp nhận với cái mức lãi suất đó, có thể anh cầm cái đồng tiền nó, cái tài sản nó, cái đầu ra nó mạnh hơn thì sao, đúng Đúng không rồi. anh? Đúng Đúng không rồi. anh? Nghĩa là cái đó nó mình gọi tài chính, mình gọi là đòn bẩy, mình dùng mặt trên thôi. Đúng rồi. Nghĩa là mình cái lãi suất đó ok, mức lãi suất đó, nhưng mà mình cái bài toán cá nhân của mình với cái đầu ra của mình với cái mức cái lãi suất nó phù hợp, với lại cái mặt trên đó thì mình chơi thôi, kiểu vậy đó. Đúng rồi. Có một cái đoạn mà lúc mà mình viết phần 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 code mà để lúc mà mọi người cùng bỏ hụi ấy, cùng đấu giá mà viết lúc ấy đồng thời mọi người cùng được chọn ấy, thì nó công bằng cho mọi người hơn.
Hiện tại Dạ. mình vẫn đang theo thứ tự. Dạ đúng rồi đó, thì em cũng cũng hỏi là cái ý đó, nó sẽ có những cái điều kiện như vậy để làm sao cái hội nó công bằng nhất có thể, nó công bằng nhất có thể. Cái này chắc là phải ngồi vẽ sơ đồ ra cơ, vẽ sơ đồ ra. Cái ADA nó được hay cái nếu mà những cái ông này góp vào xong là cái ADA ở trong này mà mang lại cái gì chưa dùng thì mang đi stack được, thì nó lại ra thêm một ít nữa. Em có gửi cái link cái code Blockly trên nhóm á, mọi người vô mọi người coi nó tiện. Bình thường ở ở ở chỗ em nó chơi cái này nó còn tính không kiểu nó dạng cố định như này không, mà nó còn tính phần trăm lãi theo theo tháng nữa cơ. Ý là vừa nộp không phải là 1.000 ADA mà tháng sau phải tăng thêm bao nhiêu phần trăm kiểu theo theo trượt giá của đồng tiền ấy. Ghê bạn. Và có nhóm nó chơi dạng vậy. Nó vậy tính sao ta, rồi rồi lãi lời lỗ tính sao không biết. Nghĩa là ví dụ mỗi tháng sau phải đóng cho cái tháng này, nghĩa là vừa phải bỏ cái tiền, bớt cái tiền hụi này đi, xong cộng với khoảng 5% nữa chẳng hạn sau mỗi tháng. Luật do người mà, Ừ, mỗi đúng rồi, luật cho người đấy. mỗi địa Còn có Dạ. phương những lại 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 biến đi, giống như anh em chơi ví dụ, chơi bài đấy cũng thế thôi. và Địa Đúng rồi. phương nghĩ ra thêm một tí tí nhỏ nhỏ. Mỗi vùng miền họ sẽ có ra đúng thêm một rồi, cái từng là vùng họ miền nhập đấy có lại. những hội thì hội gia đình thì họ còn không thể bỏ bắt luôn, mặc định là nhận được tất. Nó có kiểu hụi heo rồi nữa anh, kiểu là nó Vâng, hội heo không đấy. có, dạ, không sẽ đóng và thu một cái mức cố định nào đó, sẽ không có kiểu là áp vô cái vấn đề nó cọ sát quá, cọ sát đi Vâng, lãi quá kiểu vậy. Ừ. Nhưng mà em nghĩ mà cái này nếu mà mà triển nó khai được là kiểu gì cũng rất là nhiều ông giỏi vào làm tham gia. Cái này hay không, mà. em Tại nói vì ví cái dụ này như nó làm, vì nó hay nên là từ trước đến giờ nó vẫn cứ tồn tại. Khéo là nhằng lúc này tầm 1 2 tháng nữa anh em mình thành ổ gọi chuyên làm những mấy chục cái nhỉ. Dù gì ở đây có hai ông chủ hộ được rồi nè. thực chất là nếu một cái hội này ở ở ở pháp luật Việt Nam mình anh, có nghĩa là họ cũng đâu cấm đâu anh, họ vẫn cho làm mà. Nhưng mà ví dụ như mà làm tiền tiền lời, tiền lãi, tiền góp mà quá mức quy định lãi suất của nhà nước là mệt nha. Nhưng mà cái hội này ok anh, hội này làm được không gì hết á. Cái quỹ này nó khác gì kết hợp giữa cái việc là một ông tiết kiệm và một ông đi trả góp đâu. Dạ, đúng rồi anh, y chang vậy em. Ủa, rất nhiều thứ mà viết viết Nhiều cái nền lý cái do hợp nó đồng vẫn này là làm được. match chắc phải match hai ông đó lại em với thấy nhau. là bắt đầu khoai khoai. Rất nhiều vấn đề. Thực ra cái này nó chỉ là giao kèo cá nhân, giao kèo bằng bằng miệng thế mà. Nếu như Vâng, mà không ai đòi hợp đồng, không ai cần đòi công chứng gì thì pháp luật cũng cũng chả làm gì được. Và đây tôi thích tôi đưa tiền cho ông này giữ thôi. Đấy. Còn nếu mà có phát sinh những cái gọi là gọi là phiếu ghi tích kê, có lãi suất lãi trước vào cơ thì mới đụng chạm đến. Đúng rồi anh, thì cái này nó đâu có lãi suất, nó đâu có gì đâu. Nếu mô hình tài chính thì nó nói chung là nó phải có độ cọ sát thì nó mới gọi là nó hấp dẫn anh. Còn nếu mà điểm là bỏ nhiêu hút nhiêu hay là như vậy thì nó lại không hay. Nó phải có mức độ cọ sát nào, là lỗ lời đó, nó phải có người người đi trước nên thiệt cái gì, người đi sau được lợi cái gì như vậy. Nó phải có cái biên độ cọ sát thì nó mới gây cấn, nó mới đúng. Nó mang cái tính đỏ đen. À, Hôm nay cái chỗ mà nếu mình ràng được cái điều kiện mà cái người hốt được hụi rồi mà họ không đóng tiền á, mình ràng được cái điều kiện đó thì nó càng cọ sát hơn nữa, tại vì họ thấy được cái rủi ro mà cái người hốt sau cùng nó mất đi rồi á, thì họ sẽ càng có xu hướng là họ muốn là người sau cùng. Tại vì thực tế hiện tại ấy, thì cái người sau cùng hốt là cái người chịu rủi ro nhất, tại vì có khả năng mất vốn à. Nhưng mà nếu mình loại bỏ bớt cái rủi ro này đi thì nó càng cọ sát hơn nữa. thì đã có tiền cọc mà anh Sang, cái tiền cọc này mình mà, đúng không? Bây giờ ví dụ như tới tháng này mà giờ ông này ông chuồn hết luôn, bây tự nhiên giờ bây giờ cái đấy làm như này này, còn một cọc đống cọc. vào xong đến tháng sau thì mình làm cái điều kiện là observation, là cái ông hốt của tháng trước ấy là phải đóng tiền vào.
và nếu như mà hợp đồng chưa có xác nhận là ông đấy chưa deposit vào ấy theo đúng cái thời gian deadline ấy thì là bung hợp đồng và sẽ lấy cái tiền cọc trước của ông ấy ra để đền bù tất cả. À, đó, cái đó cũng cũng có cũng là một ý anh. Ừ, Thôi mình sẽ ép những cái điều kiện mà những cái chân hụi chết là phải hành động trước. đúng rồi. Dạ, Nó là cái điều kiện để điều kiện đầu tiên của cái hợp đồng tiếp theo đấy. đúng rồi anh. Sang cái nhánh tiếp theo là ép những cái người Đúng rồi, đã hốt rồi là phải hành động trước, là ông phải hành là động phải trước. bỏ tiền vô trước. Đúng không, là Dạ, observation luôn. Nếu như không có cái đó là auto, là cái tiền cọc của ông ở trong cái hợp đồng mà tất cả đóng kia là nó sẽ, ông sẽ bị tịch, ông sẽ bị tịch thu, dạ, và đúng rồi. coi như là cái hợp đồng đấy là đóng luôn. Còn những cái tiền cọc của những người còn hồi sống thì vẫn trả về bình thường. Đúng rồi, cọc ai thì trả về người đó, nhưng mà Trả về. riêng cái tiền cọc của cái người mà giật hụi á, phải trả lại cho những người còn lại. Đúng rồi, chia đều ra hay như nào đó. Bao nhiêu đó điều kiện thôi mà em nghĩ code ra chắc đen, nếu mà block đi chắc đen màn hình luôn. Kéo hơi mệt á. Với lại là anh em code Đen xong, màn hình luôn. anh em code xong rồi còn phải đo thêm cái kích thước của hợp đồng nữa. Dạ đúng rồi. Dạ, nó mà nặng quá là đâu có nhúng nhúng vô được đâu anh, đâu nhúng Bây giờ lên có được. 16 kilobyte thôi, anh em code lên 16,1 là thôi nghỉ chơi luôn nghỉ nữa. Còn nếu mà như vậy thì bắt buộc là phải giới hạn cái nhóm người xuống anh, số lượng thành viên xuống anh. Cũng tùy để xem mình code cái nào, hoặc là mình có thể là làm theo cái dạng là gắn nhiều hợp đồng với nhau. gắn Gắn được đúng không anh? gắn Chia được nhỏ. gắn được từ hợp đồng này côn hợp đồng kia, nó vẫn có kiểu côn côn vòng tham như thế. chiếu. Đấy đúng rồi, như anh Kiến bảo tham chiếu đấy, mình Dạ. deploy một cái một cái hợp đồng mẫu lên trên đó, xong là bắt đầu là referral từ cái hợp đồng mẫu đó lấy cái kết quả ra, như Từ giống từ như từ bữa là Tết về hai là bắt đầu là tham chiếu cái kiểu đó được đúng không anh? đúng rồi, giống như hôm qua Dạ. thầy Mạnh có biểu diễn này, nó từ Dạ. nó cũng phải giảm đi được 1/3 kích thước đấy. Dạ. Thì những cái mà trùng lặp của mình là cứ thế côn thôi. Với lại là trong Blockly này thì là mình chỉ ghép thôi, còn ở trong Haskell nó có nhiều hàm, nó có thể là nó gộp lại và nó làm giảm kích thước lại được. Những cái mà mình rút gọn ở trong Haskell với lại JavaScript ấy thì nó chỉ là hình thức, nhìn nó gọn lại thôi, chứ về mặt nó vẫn là to như thế đấy đúng không? Không, cái thuật toán của anh nó khác thì nó đã khác rồi, anh rút gọn đi. Rút gọn đi ở đây là anh rút gọn cái thuật toán đấy. Giống như hôm qua Mạnh có làm cái về sử dụng cái hàm let in ấy, ở trong Java thì nó là cứ if then else, if then else chạy đi chạy lại ấy. Nhưng mà ở trong kia là let in thì chưa nói về mặt thuật toán, về cái mặt mà số lượng từ, số lượng ký tự ấy, nó đã giảm đi rồi, thì cái số lượng ký tự đấy nó cũng là một cái tính vào là kích thước của hợp đồng. Kích thước hợp đồng thì nó tính theo hai kiểu, một là bước, nó gọi là step, với cả cái compute unit ấy, là những số lượng các phép tính. Nhưng cái thứ hai đấy là cái gọi là kích thước hợp đồng, cũng giống như một cái văn bản mà anh em viết thôi. Anh em viết viết dài thì mất 2 trang giấy, mà viết ngắn thì chỉ mất có 1 trang giấy, thì nó cũng là một cái rút gọn đi. Nhưng mà cái đấy thì vào triển khai thực tế thì mình sẽ ok, sẽ thấy ok hơn. Có thể đến cái đoạn mà anh em cứ viết cái bản draft hợp đồng ra rồi, xong bắt đầu đưa kiểu cho Mạnh chẳng hạn, Mạnh biết về Bluetooth với Haskell nó tốt hơn, nó sâu hơn thì hỏi xem, hoặc là Mạnh chuyên về Java thì hỏi xem là cái này nó có thể có cái thuật toán nào nó rút gọn đi được hay không. Thì đấy là ý nghĩa anh em cứ làm workshop với nhau. Cái này chắc hai anh em mình biết ha anh Nam ơi. Dạ anh, dạ anh. Chứ có nhiều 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 cái rẽ nhánh lắm. À, có gì anh em mình triển khai từ từ cũng được, mỗi ngày làm ít ít ít. Mốt mà nó hoàn thiện là xin phân luôn nha anh. Được ấy, con này sẽ làm được. xin vô xin vô một concept luôn nha. Đúng không?
Concept luôn phải đẹp. Đấy, và rồi nếu ví dụ nhóm mình sau này thành một tổ hợp một cái thì cho nó thành một một tổ hợp concept các cái mẫu luôn. Cái này nó kiểu nó sang thiên với cái mô hình kinh doanh luôn anh, chứ nó không phải là giống như kiểu ờ, mấy anh em mình hay xin phân là kiểu là mình làm hỗ trợ cộng đồng, kiểu là cái này là nó sẽ có cái giá trị doanh thu dài hạn anh, kiểu vậy á. Chuẩn Còn rồi, ví đúng rồi, đúng rồi. Cái này ví dụ mình làm chỉ như thế này nhá, nếu mình làm một cái nền tảng như này, cái công mà ông vào đây ông sử dụng hợp đồng của tôi là ông tham gia vào là ông đã phải mất mất tiền rồi này. đúng rồi anh, Đấy, rồi là ví dụ vào đây vào, là rồi các thứ nữa đúng không anh? đúng rồi, vào cái app này mình có thể là mình sẽ phát hành riêng một cái gọi là dạng như này, nó dạng như là cái thẻ thành viên trung thành ấy. à, Đấy, thì ví dụ vào đây chẳng hạn ông A đến ông D chẳng hạn, ông là thành viên bậc một, dạng gọi là chân đất chẳng hạn, còn ví dụ ông D là dạng gọi là bá vương đế vương chẳng hạn. Tao chỉ chơi với thằng bá vương đế vương, thằng ấy nó chơi nhiều rồi, nó nó chưa chơi bẩn bao giờ ấy. đúng rồi anh. Đấy thì tao chơi với nó. Đấy, còn mấy ông ờ, rồi ví dụ như những ông mà bậc cao thì có thể là được được chơi những hụi to. Nhưng có hụi À, xuyên quốc gia thì to lắm. Đúng rồi, nhưng ông bậc nhỏ thì ông chỉ được chơi cái hụi đấy thôi, ông không được phép là ông chơi hụi to đấy. Rồi là tiền lãi tiền nhức chẳng hạn, rồi là đấy ví dụ như là cái mô hình kinh doanh này của mình chẳng hạn, mình còn có đây ví dụ như là cái hụi là 12 tháng chẳng hạn, là 11 ngàn ADA chẳng hạn, mình cứ mang cái ADA mình đi mình stake, đúng không? ừ. Đấy, mình stake tiền thì nó vẫn ở trong smart contract, nhưng mà cái ADA mình mang đi mình stake được thì nó lại đẻ ra cái lãi đấy, thì bắt đầu là cái lãi đấy thì mình lại kinh doanh theo kiểu gì thì lúc ấy nó lại vẽ ra được. Còn rất là nhiều cái, thì cái này nó gần như là một concept về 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 tài chính phi tập trung mà. sang Việt Nam đẩy nhanh lên để cần phát hành token kịp. Không biết cái Ở cộng đồng Việt Nam mình chắc chưa có ai kiểu xây dựng cái mô hình này đúng không anh? Còn xưa giờ ví dụ như em thấy bên DeFi toàn là lending borrowing thì mấy cái mô hình nó basic đó đúng không anh? Còn kiểu nó kết Đúng hợp rồi, vô rồi thì em cũng hình như là cũng chưa có. chưa có, chủ yếu là ném tiền hết vào một một nơi, ví dụ ném tiền vào một cái pool vào hoặc một cái ngân hàng nào đấy, xong rồi vác cái tiền ấy đi làm những cái như cho vay, rồi là yield farming chẳng hạn, rồi trả lãi cho nhau kiểu như thế. Cái Còn này mô hình này á, nó mà ví dụ như ví dụ như cái kia nó có thể là nó là những cái mô hình basic nền tảng, nếu mà nó ghép đôi với cái mô hình này anh thì nó sẽ hình dung nó giống như là nó tạo ra một cái cash flow với anh ừ, hình dung không? Ví dụ như bây giờ anh Linh đang có ở bên một cái pool đó, anh Linh có một cái khối lượng ADA nhất định, một cái khối lượng token nhất định, anh làm ra farming hay là anh làm lending borrowing thì bắt đầu là anh sẽ trích những cái dòng lãi ở những cái mô hình kia, anh sẽ đẩy tiếp tục qua đây, có nghĩa là lãi nó sẽ đẻ lãi, đúng nó rồi. như là lãi kép vậy đó anh hình dung không? Ví dụ như là một tháng, ví dụ anh cái số liệu 1.000 ADA này nè, anh có thể trước đó anh đã trích một cái khoản vốn, có nghĩa là mình xây dựng cái mô hình tài chính cá nhân của mình đó, cái khoản 1.000 ADA này nó sẽ là cái lợi nhuận của những bên mô hình khác nó chạy vô đây, và nó sẽ làm cái độ dày cái dòng tiền mình nó lên, cái quy mô cái dòng tiền của mình nó lớn lên. Em thấy cái này mà kết hợp được với kiểu như dạng bây giờ là cái tiền cọc này 10.000 USDT của mình này, cái này mà chuyển theo kiểu dạng tài sản mà cố định ấy, ví dụ người ta có thể lấy sổ đỏ ra người ta cầm và người ta vào đây người ta chơi ở trên smart contract ấy. Đấy, nghe là thấy sắp kiểu dạng vậy thì để nó thì sẽ rất là thực tế, tại vì cái người người ta đang có nhu cầu đi vay tiền mà bây giờ tự nhiên cọc một cái dạng, hoặc là sau này những cái về tài sản như về nhà đất hay các kiểu nó quý hết thành thành NFT hoặc các thứ rồi thì mình có thể thế chấp dạng như vậy thì nó sẽ hợp lý. Còn bây giờ tự nhiên nếu mà bằng tiền thì cọc thì nó hơi ấy, nhưng mà theo em nghĩ là vậy, kiểu dạng hoặc là có một cái bên công ty nào đấy họ sẽ thế chấp cái tài sản thực của họ ở ngoài đời để họ lên đây họ chơi theo kiểu dạng dùng smart contract, họ huy động vốn thì nó sẽ là thực tế cái bài toán của mình đang đang vẫn cần phải giải quyết. Cái đó nó giống như là anh nói là giống như cái real world asset, mình sẽ tokenhóa những cái tài sản thực lên. Vâng,
thì em thấy thì bên hệ mình vẫn, ý là cái ý tưởng họ đang nuôi vì những cái đó rất nhiều mà, nhưng mà em nghĩ là nếu mà real world asset mà token hóa lên blockchain, nó mình vẫn phải chờ một bước, đó là từ bên chính phủ của anh, là có nghĩa là blockchain mình nó sẽ Hợp lực hợp lý được gọi đã là hợp công Cái nhận. đó phải có pháp luật hóa cơ, pháp luật hóa ví dụ Vâng, như là được nó phải chính nó phủ. phải hợp thức hóa về pháp lý, với lại nó sẽ có một cái quy định chính thống nào đó, thì mình lúc đó là sẽ mở băng thông nữa, em nghĩ nó vâng đúng rồi ạ. Thì cái mô hình này nó sẽ đẩy được rất là to này. còn cái mô hình này em thấy nó sẽ ghép nối được rất là nhiều với những cái mô hình mà giống như là lãi này lãi kia các thứ, nó sẽ tạo một cái dòng tiền luôn anh, nó sẽ Đúng tạo rồi. mô hình dòng tiền cho cái bài toán cá nhân của mình luôn. Vâng. Thì anh em cứ chuẩn bị dần dần đi, làm từ cái bài toán cơ bản, đến lúc cái thời cơ cái gì đến rồi thì mình làm cái đó. Ông trùm của những giấc mơ ha. Thực ra là nó cũng là mình mỗi ngày mình nhặt một viên sỏi, mình đặt vào cái góc của mình thôi. Đến lúc nào mà tiện một cái là mình có thể là mình nhấc ra luôn. Và cái quá trình mà mình đặt từng viên sỏi vào thì mình đâu có mất gì đâu. Ừ. Dạ. Chắc là mình dành thời gian cho những anh chị khác anh ha, một cái mô hình này nãy giờ nói chắc cũng muốn hết buổi rồi đó. Thì nó tài chính nó hay mà. Thực ra thì Đúng. workshop này của anh em mình nó cũng chỉ cần diễn ra trong vòng khoảng 1 tiếng thôi, 1 tiếng hoặc 1 tiếng rưỡi thôi. Mình cũng không cần phải là nó phải quá khung theo kiểu như là cái giáo trình đào tạo của mình. Dạ. Như một cái này là mình cũng tức là đã có thể nói ra, hoặc là trong đầu những anh em khác đã có thể nó thêm được những cái ý tưởng khác rồi. Ok, mấy những anh em còn lại như bác Trung Trịnh, anh Tiên hay là Hà Thanh có phát triển thêm cái ý tưởng mới hay cũ gì không? Như Hà Thanh hôm trước là ý tưởng của Hà Thanh là đã có cụ thể hóa ra được thêm bước nào chưa? Um, cái trước của em thì em có viết code ạ, nhưng mà nó đang bị lỗi thì em xem lại À, bài đấy thì chắc là em sẽ để lên GitHub ạ. Nó có code thì nó có mô tả cũng đơn giản thôi, nhưng mà em muốn hỏi một chút là ví dụ như là trong thực tế hiện nay thì có smart, mình đã kinh doanh cái dạng smart contract này ừ, chưa ạ? Nên là em cũng chưa hiểu ví dụ sau này mình sẽ bán như thế nào, bán trên website như nào, hay là ví dụ giả dụ mình có ý tưởng thì mình sẽ sử dụng kinh doanh như thế nào ấy. thì em viết trên một cái app, nó giống như là một cái cửa hàng dịch vụ đấy em. Anh nói cái giống như em cứ tưởng tượng nó như cái máy bán hàng tự động em. Ai muốn mua hàng, ai có nhu cầu mua hàng thì bỏ tiền vào đấy. Kiểu kiểu đi app xong mình tự triển khai trên đấy, ai có nhu cầu thì trả tiền đấy rồi ạ. Đúng rồi, ai có nhu cầu thì ví dụ em sẽ khi mà em làm như thế thì nó sẽ có hai cái hướng như thế này. Một là em tạo ra những cái nói chung nó sẽ có nhiều hướng, nhưng mà nó có một cái hướng như này. Ví dụ em tạo ra một cái mẫu gọi là standard, rất nhiều người hay rất nhiều đơn vị có thể sử dụng cái hợp đồng mà như cái lần trước em nói ấy. Thì họ vào đấy, họ cứ dùng thì họ trả phí. Đấy. Họ dùng thì họ trả phí thì nó sẽ có rất nhiều hình hình thức. Đấy. Một là ờ, nạp trước token để lấy một cái quyền trả phí gì đấy, hay là trả phí thông qua cái việc là thực hiện các cái bước hợp đồng, nó đều có thể là gài cái điều kiện đấy vào trong hợp đồng được mà. Rồi một cái hướng thứ hai chẳng hạn, hướng thứ hai khi mà những cái nền tảng của em nó có nhiều người sử dụng rồi, mình nổi tiếng rồi, thì nó sẽ có nảy sinh những cái trường hợp là người ta cần thiết kế những cái mẫu riêng, mà những cái mẫu mà standard em làm ở trên cái app của em nó chưa có. Thì lúc đấy thì em sẽ thành kiểu người người đi gia công.
Đấy, người đi tư vấn và người đi gia công cái hợp đồng cho người ta, hoặc những anh em trong này chẳng hạn biết là em sâu về cái mẫu này, em biết về cái mảng này chẳng hạn, anh em có thể đi tư vấn cho những cái mà người có nhu cầu, lúc đấy anh em sẽ là những người sale. Đấy. Và khi nếu như anh em sale được thì ờ, lúc đó thì anh em sẽ lại quay lại thuê những cái người mà hiểu về cái loại hợp đồng đó và có thể code nhanh được những cái hợp đồng đó về kỹ thuật. Đấy. Thì đấy là một cái cách mà mình có thể khai thác những cái lợi thế kinh doanh của mình khi mà mình làm được những cái này. Thì đấy là sâu xa về cái mặt gọi là business, kinh doanh. Còn ở cái cơ bản thì là ờ, mình có thể là trong những cái game nhỏ nhỏ của mình thôi là cũng được rồi. Chắc buổi hôm nay cũng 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 nếu mà Thanh chưa có ấy thì mình có thể để sang buổi sau cũng được, để sang buổi À, em thì em đã không chạy sâu trong buổi workshop đâu ạ. Con em tốt nghiệp máy tính ấy. Thì em có code rồi thì sau này em sẽ để link tiếp thì em chia sẻ trong nhóm được không ạ? được, em đẩy lên trên Git hoặc sang buổi sau em chia sẻ nhanh cho mọi người cũng được. Vâng, em chia sẻ luôn. Ví dụ em có sẵn thì em chia sẻ trong nhóm được không ạ? Được, tùy em, cái đấy tùy em. Vâng, vâng, Ừ. đúng rồi. Ừ. Nếu mà chia sẻ được trong những buổi này tốt, vì thực ra những buổi như này nó cũng nằm trong cái cũng nằm trong cái chương trình của dự án mà anh cũng phải đi báo cáo. Nên là, ờ, À, vâng. với lại thì Em em cũng xin biết rồi đấy, ví dụ như là cái mẫu hôm nay này về chơi hụi chơi họ ở đấy nói ra một cái là đã có hai anh em chung ý tưởng, là hai anh em đã có thể kết hợp để làm với nhau rồi, rồi là có thể là chia sẻ cho nhau rất là nhiều rồi. Thì nếu mà thực ra khi mà mình chia sẻ như thế này thì sẽ nhiều người là cùng cùng được hơn ấy, cùng xem được và cùng góp ý với nhau được hơn ấy. Nó cũng chỉ mất đâu khoảng 15 đến 30 phút thì nó có thể là khai phá được rất là nhiều vấn đề. Đấy là cái làm việc nhóm. Còn em đưa lên nhóm thì nó cũng ok, em đưa lên nhóm thì nó cũng ok, nhưng mà nhiều khi trong nhóm chat của mình mọi người đều có bận rộn công việc hàng ngày ấy, thì nhiều khi là cũng chưa có thể là xem hết được. dạ vâng, cái buổi hôm trước em chia sẻ thì nó chỉ là một cái bài toán mở rộng, một cái bài tập mẫu của thầy Mạnh thôi, nó liên Ừ. quan đến chuyên nhà thôi. Ừ. Còn buổi sau thì em sẽ nghĩ ra một ý tưởng khác thôi, nó thực tế hơn một tí ạ. Ừ. Hoặc là dạ, Em cứ đẩy lên Git trước thì cũng được, không vấn đề gì. vâng ạ. Ừ. Dạ vâng. Ok, thế buổi hôm nay chắc là anh em cũng là thế là rất là thành công rồi. Cứ có được cái mẫu mới là ra là anh em thành công rồi. Thì chắc là mình sẽ lại làm việc tiếp vào cái buổi tới thôi. Anh Kiên với bác Trung Trịnh còn có. Em dạo này cuối năm đang hơi bận, đầu chưa Ừ. thoáng được. Cái hợp đồng trước hôm trước em ngồi mất mấy tiếng viết lại trên Hackco cho nhiều người đang lỗi lỗi chưa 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 up lên được, Bác cứ đang viết cái định. flow hợp đồng trước khi đã, cái flow bằng văn bản trước khi đã, xong rồi mình À vâng, mình code sau, nhiều khi cái cái ý này là mình tưởng. up lên trên cái bài tập về nhà luôn rồi. Không, em có cái link workshop ấy, mình đẩy lên trên đấy Vâng vâng. để mấy link workshop, xong em ép mọi người vào. Hoặc là mọi người có thể tự tạo cái GitHub, ví dụ như của Sang với của Bắc Nam vừa rồi là mình có thể là tự tạo GitHub của mình, xong là hai anh em tự mời nhau, rồi lại đẩy cái Git đấy sang bên cái Git chính cũng được. À, Ok, chắc là buổi hôm nay buổi workshop này mình cũng tạm dừng ở đây nhỉ. Để anh em còn nghỉ ngơi chứ hôm qua anh em học học nó cũng căng thẳng rồi.
Vâng, xin chào mọi người. Ok, Ok, bye bye mọi người. bye bye.